toàn là một chiếc quạt rách. Vâng, 100%. Vâng, rất nhiều mảnh. Vâng, Mai Hoa đang chứng minh mặt trước và sau. Vâng, của chiếc quạt này là một chiếc quạt rách. Vâng, và sau đây Mai Hoa này từ từ gấp chiếc quạt này vào trên lòng bàn tay. Không biết lần này Mai Hoa có thể lại biến hóa từ chiếc quạt lành vâng rách trở thành chiếc quạt lành được hay không? Vâng, thì xin mời quý vị đại biểu và nhân dân chúng ta cùng đón xem. Vâng, và sau đây Mai Hoa từ từ đưa chiếc quạt này ra. Vâng, từ chiếc quạt quạt rách Mai Hoa lại vâng trở về biến về thành một chiếc quạt lành. Vâng, hoàn toàn thành một chiếc quạt lành và tiết mục đầu tiên của Mai Hoa được thành công. Vâng, xin cảm ơn những tràng tay đã dành cho Mai Hoa với tiết mục ảo thuật vừa qua. Vâng, và sau đây đối tiếp chương trình ngay sau đây Mai Hoa xin gửi tới quý vị đại biểu và nhân dân với tiết mục ảo thuật nhanh nhẹn khéo xin mời ngón tay tiếp theo trong một tớm này. Vâng, trên tay của Mai Hoa cầm sau đây là ba chiếc đĩa màu trắng. Vâng, Mai Hoa đang chứng minh vâng ba chiếc đĩa này mặt trước và sau hoàn toàn là ba chiếc đĩa màu trắng. Vâng, và sau đây trên tay Mai Hoa cầm sau đây là một chiếc túi đây chế tạo bởi những tờ báo nhân dân. Mai Hoa làm gì với cái túi kia? Và để chứng minh bên trong không gì, Mai Hoa đã xốc cái túi này xuống. Vâng, chứng minh hoàn toàn không có gì bên trong. Còn nếu như có gì bên trong chắc chắn chúng ta sẽ rơi ra bên ngoài ngay lập tức. Vâng, và sau đây Mai Hoa cầm trên tay sau đây là chiếc đĩa màu trắng đầu tiên. Vâng, Mai Hoa đang chứng minh lại một lần nữa chiếc đĩa này phần trước và sau hoàn toàn là chiếc đĩa màu trắng 100%. Vâng, và Mai Hoa làm gì với chiếc đĩa màu trắng đầu tiên kia? Vâng, từ từ vâng sắc nhàng và khéo léo Mai Hoa đưa chiếc đĩa màu trắng đầu tiên kẹp vào bên trong của chiếc chiếc túi càn khôn kia. Vâng, Mai Hoa đã đưa chiếc đĩa đầu tiên được vào bên trong rồi. Vâng, và không biết sau đây Mai Hoa có thể biến hóa từ chiếc đĩa màu trắng kia có thể biến hóa thành cái gì đây? Vâng, thì xin mời quý khán giả chúng ta lại cùng các mắt trở về thôi của đón xem. Vâng, từ chiếc đĩa màu trắng Mai Hoa đã đưa vào bên trong cái túi và sau đây từ từ Mai Hoa đưa bàn tay vào bên trong nhẹ nhàng vâng rút chiếc đĩa màu trắng đầu tiên lên. Vâng, nó biến thành một chiếc đĩa màu xanh rất đẹp mắt. Vâng, từ chiếc đĩa màu trắng Mai Hoa đã biến thành một chiếc đĩa màu xanh. Vâng, mặt trước và sau hoàn toàn là chiếc đĩa màu xanh vâng rất đẹp. Vâng, và sau đây trên tay Mai Hoa này cầm sau đây là chiếc đĩa màu trắng thứ hai cũng chứng minh vâng mặt trước và mặt sau của chiếc đĩa này hoàn toàn là chiếc đĩa màu trắng 100%. Vâng, lần này Mai Hoa làm gì? Mai Hoa cũng nhẹ nhàng từ đưa chiếc đĩa màu trắng thứ hai này vâng vào bên trong của chiếc túi càn khôn kia. Vâng, rất nhẹ nhàng và khéo léo trên đầu ngón tay. Vâng, lần này từ chiếc đĩa màu trắng thứ hai Mai Hoa đưa trong chiếc túi kia có thể lại rút ra bên ngoài. Vâng, có thể vâng là cái gì đây? Tiếp theo vâng thì xin mời quý vị khán giả chúng ta lại cùng hướng mắt trở về những cấu để cùng đón xem. Vâng, tiếp theo sau đây là cái gì đây? Vâng, từ chiếc đĩa màu trắng thứ hai Mai Hoa lại đưa ra bên ngoài là một chiếc đĩa màu đỏ rất đẹp mắt. Vâng, hoàn toàn là chiếc đĩa màu đỏ mặt trước và sau hoàn toàn vâng là chiếc đĩa màu đỏ rất đẹp mắt. Vâng, rất là thịnh và nhanh nhẹn theo trên đầu ngón tay. Và trên tay Mai Hoa cầm ra đây là chiếc đĩa màu trắng thứ ba. Vâng, Mai Hoa cũng đang chứng minh lại một lần nữa chiếc đĩa này vâng hoàn toàn là chiếc đĩa màu trắng. Vâng, Mai Hoa cũng từ từ vâng đưa chiếc đĩa màu trắng thứ ba kia vào bên trong chiếc túi. Và không biết lần này Mai Hoa có thể biến hóa từ chiếc đĩa màu trắng thành con chim bồ câu hay là cái gì đây? Vâng, thì xin mời quý vị khán giả chúng ta cùng đón xem. Vâng, những bộ môn ảo thuật của đoàn cái bên cháu là hoàn toàn không có thật. Vâng, sự nhanh nhẹn theo đó trên 10 đầu ngón tay sẽ qua đường mắt của quý vị khán giả. Quý vị khán giả chúng ta nhanh mắt sẽ bắt ảo thuật ra nhanh tay trong một tối này. Vâng, ảo thuật là hoàn toàn không có thật. Vâng, cái bên cháu chỉ điều biểu diễn cho vui. Vâng, và Mai Hoa từ chiếc đĩa màu trắng thứ ba Mai Hoa lại rút ra bên ngoài là một chiếc đĩa màu vàng rất đẹp. Vâng, Mai Hoa đang chứng minh vâng mặt trước và sau của chiếc đĩa thứ ba vâng hoàn toàn là chiếc đĩa màu vàng rất đẹp. Vâng, rất đẹp mắt trong một tấm này. Vâng, và để chứng minh ba chiếc đĩa màu trắng kia không còn nằm bên trong của chiếc túi kia nữa, Mai Hoa có thể xé chiếc túi này ra làm nhiều mảnh 1, 2, 3 vâng 4, 5, 6 và 7 mảnh. Vâng, hoàn toàn không còn chiếc đĩa màu trắng còn nằm bên trong nữa. Và tiếp mục tiếp theo của Mai Hoa là thành công. Vâng, và để nối tiếp chương trình vâng sau đây Mai Hoa lại xin gửi tới quý vị đại biểu và nhân dân với tiết mục ảo thuật tiếp theo. Vâng, và trên tay của Mai Hoa cầm sau đây là rất nhiều cái đạo cụ để biểu diễn tiết mục. Vâng, trên tay Mai Hoa cầm sau đây là gì đây? Vâng, hai tờ báo nhân dân. Vâng, hai tờ báo này thường ngày để quý vị khán giả chúng ta đọc tin tức thời sự hàng ngày
Vâng, không biết hôm nay Mai Hoa cầm ra đây để làm gì đây? Vừa rồi Mai Hoa chứng minh hai tờ báo này không có gì, không rách rời. Và trên tay Mai Hoa lại cầm ra đây là một chiếc ống rất nhiều màu sắc. Chiếc này được gọi là chiếc ống thông thiên đầu và Mai Hoa đã thò tay vào bên trong, đang chứng minh bên trong chiếc ống kia hoàn toàn không có gì. Vâng, và tiếp theo sau đây Mai Hoa lại cầm trên tay ra đây là chiếc ống thứ hai. Chiếc ống này nhỏ hơn chiếc ống ban đầu. Vâng, chiếc này cũng được gọi là chiếc ống thông thiên đầu và Mai Hoa cũng đang bây giờ thò tay bên trong chứng minh không có gì. Vâng, và sau đây Mai Hoa đặt chiếc ống kia xuống dưới sàn sân khấu và trên tay lại cầm dây là tờ báo đầu tiên. Vâng, Mai Hoa chứng minh tờ báo này không rách, vâng, vẫn còn lành nguyên vẹn. Vâng, và Mai Hoa làm gì? Mai Hoa dùng tờ báo này vâng bịt đĩa phần trên miệng của chiếc ống thông thiên đầu kia vào. Vâng, rất nhẹ nhàng và rất ngắn non và cẩn thận. Và để thêm phần chắc chắn hơn thì sau đây Mai Hoa phải dùng những sợi dây điện. Vâng, Mai Hoa sẽ dùng cái sợi dây điện kia đi chặt miệng của chiếc ống thông thiên đầu kia vào. Vâng, rất cẩn thận và rất chắc chắn. Vâng, Mai Hoa đã bịt một phần miệng của chiếc ống rồi. Mai Hoa nhấc chiếc ống lên chứng minh. Vâng, chiếc ống này vẫn hoàn toàn không có gì. Vâng, tờ báo vẫn còn là nguyên không rách rời một chút nào. Và sau đây Mai Hoa cầm trên tay ra đây là tờ báo thứ hai. Vâng, Mai Hoa đang chứng minh lại một lần nữa tờ báo này cũng không rách rời một chút nào, vẫn còn là nguyên vẹn. Và sau đây Mai Hoa lại dùng tờ báo này bị đốt phần miệng của chiếc ống thông thiên đầu kia vào. Vâng, và để thêm phần chắc chắn hơn thì Mai Hoa cũng nhờ vào những sợi dây điện tiếp theo. Vâng, Mai Hoa sẽ dùng những sợi dây điện này đi chặt miệng của chiếc ống còn lại kia. Vâng, rất chắc chắn. Vâng, bị chặt đến kia thì con ruồi, con muỗi bay vào khoảng khó không chỉ để đưa vật gì vào bên trong. Vâng, trừ khi Mai Hoa có thể chọc thủng ra có thể đưa vào bên trong được. Vâng, Mai Hoa đang chứng minh hai đầu miệng của chiếc ống này vẫn còn lành nguyên vẹn, không rách rời một chút nào, hoàn toàn không rách rời. Và sau đây Mai Hoa có thể đắt cho clip giả cho thấy bên trong nó có gì chưa. Vâng, Mai Hoa đắt rất mạnh bên trong chiếc ống này vẫn hoàn toàn chưa có gì. Vâng, vẫn chưa phát ra âm thanh gì. Và sau đây Mai Hoa làm gì với chiếc ống cầm trên tay kia? Từ từ Mai Hoa đặt chiếc ống để trở về vị trí như mới ban đầu. Và trên tay Mai Hoa cầm ra đây là một mảnh vải đỏ chứng minh hoàn toàn không rách rời chứ nào, vẫn còn lành nguyên vẹn. Và Mai Hoa dùng mảnh vải đỏ này phủ lên miệng của hai chiếc ống thông thiên đầu kia và đang dùng phép thôi miên, đang dùng phép thuật biến hóa. Vâng, bàn tay của Mai Hoa nhẹ nhàng đặt lên miệng của hai chiếc ống và đang xoay xích đều vòng. Vâng, không biết Mai Hoa có thể biến hóa từ hai chiếc ống không có gì có thể có gì được hay không. Vâng, thì xin mời quý vị và nhân dân chúng ta đón xem. Vâng, Mai Hoa nhấc mảnh vải đỏ lên chứng minh mảnh vải này cũng không rách rời, vẫn còn lành nguyên vẹn và không có gì. Và sau đây Mai Hoa để cho quý vị giả chúng ta nhìn rõ hơn thì Mai Hoa có thể dùng tay nhét cái tờ báo kia vào bên trong. Vâng, để công bằng giữa người biểu diễn và người xem. Vâng, quý vị giả chúng ta đã quan sát rất là rõ. Vâng, và sau đây Mai Hoa nhấc chiếc ống bên ngoài lên chứng minh. Vâng, chiếc ống này vẫn hoàn toàn chưa có gì, hoàn toàn không có gì, vẫn chỉ là chiếc ống không mà thôi. Và sau đây Mai Hoa nhấc chiếc ống phía trong lên đặt và sau đây Mai Hoa chứng minh hai đầu miệng của chiếc ống này vẫn còn lành nguyên vẹn, không rách rời một chút nào. Vâng, và sau đây Mai Hoa có thể lắc cho quý vị khán giả nghe thấy bên trong đã có gì chưa. Vâng, tiếng lạch cạch phát ra kêu rất to bên trong. Không biết Mai Hoa có thể biến hóa được những cái gì bên trong của chiếc ống kia. Vâng, thì xin mời quý vị giả chúng ta cùng đón xem. Và Mai Hoa đã chọc thủng miệng của chiếc ống kia và dùng tay nhẹ nhàng đưa vào bên trong. Vâng, rất nhẹ nhàng và cái đó xin mời đầu tay. Vâng, Mai Hoa đang từ từ móc sân ngoài, từ không có gì Mai Hoa đã đưa sân ngoài là một bông hoa màu tím rất đẹp mắt, màu hồng rất đẹp mắt. Vâng, và không biết bên trong còn gì nữa hay không. Vâng, không biết còn gì nữa không. Vâng, lần này thì rất nhiều những bên kẹo thật 100%. Vâng, kẹo là bên mang tên xí nghiệp bánh kẹo HòA sản xuất và Mai Hoa đã dốc ra bên ngoài rất nhiều những bên kẹo. Và sau đây để chứng minh những bên kẹo khi là thật hay không thì Mai Hoa có thể bóc những kẹo ra để ăn thử cho quý vị giả nhìn thấy. Vâng, rất ngon ngọt bùi và bổ và cái một thành công. Mai Hoa xin tới quý vị và nhân dân với một lời chào trân trọng nhất. Vâng, và sau đây Mai Hoa sẽ mang cái kẹo này xuống phát để cho quý vị giả chúng ta cùng thưởng thức. Vâng, và để trước khi đến tiết mục ảo thuật tiếp theo của đoàn Em Bên Cháu
Được một thiện khi mấy cháu để đón nhận tấm đồng bào của gia đình anh chị Dũng Nành, ủng hộ sẽ chia cho đoàn kem mấy cháu với số tiền bằng 200.000 đồng. Và cảm ơn chú Tâm ủng hộ cho đoàn kem mấy cháu bằng 10.000 đồng. Vậy theo đoàn kem mấy cháu xin thành cảm ơn và cảm ơn rất nhiều. Và sau đây xin mời quý vị tìm hiểu và nhân dân chúng ta để cùng hướng mắt trở về sân khấu để đón xem tiết mục ảo thuật tiếp theo của đoàn kem mấy cháu trong buổi tối hôm nay. Vâng, kính thưa quý vị khán giả thân mến, và để đến với những tiết mục ảo thuật vui hay mới và lạ của đoàn thì xin mời quý vị hãy mắt trở về sân khấu để cùng gặp gỡ và làm quen với nhân vật gia đơn dương của đoàn các em các cháu. Và nhân vật gia đơn dương từ từ tà bước ra sân khấu.